anh Tân kìa Dũng ơi. Quay đồng chí phục vụ bạn. Anh đâu con? Phục vụ bia rượu. Nhà mình ở đây mua cả cái tạp hóa đi. Mang cả cái tạp hóa đi rồi. Đấy rồi. Tiến mang cả hôm đi à? Đúng rồi. Quên. Đấy, nhớ đâu đấy.